Các sai lầm khi giao dịch với chỉ số sức mạnh tương đối RSI. Thuyết trình bởi Bit2Bit. Video thuộc bản quyền của Bit2Bit. Việc sử dụng phải được sự cho phép của tác giả. Liên hệ email hucotoa@gmail.com. Chỉ số sức mạnh tương đối, RSI là một chỉ báo động lượng được sử dụng trong phân tích kỹ thuật. Đo lường mức độ thay đổi giá gần đây để đánh giá các điều kiện mua quá mức hoặc bán quá mức trong giá cổ phiếu hoặc tài sản khác. RSI được hiển thị dưới dạng một bộ dao động, một đồ thị đường di chuyển giữa hai điểm cực trị và có thể có giá trị từ 0 đến 100. Trong bài này tôi sẽ chỉ ra cho các bạn các sai lầm khi sử dụng chỉ báo này trong giao dịch chứng khoán, ngoại hối và các tài sản khác. Các giải pháp khắc phục nhược điểm của RSI, cũng như các kỹ thuật giao dịch với RSI sẽ được phân tích. Các tín hiệu sai của RSI. Nhiều người khi mới giao dịch hễ cứ thấy RSI trên 70 là có thể vào lệnh bán vì nghĩ thị trường đã quá mua và sẽ có thể đảo chiều. Tương tự với chiều ngược lại khi RSI giảm xuống dưới 30. Tuy nhiên với thị trường đi theo xu hướng thì phương pháp giao dịch như vậy sẽ làm cho bạn có thể bị thua lỗ nặng. Vì chỉ báo RSI hiển thị động lượng, nên nó có thể duy trì quá mua hoặc quá bán trong một thời gian dài khi tài sản có động lượng đáng kể theo cả hai hướng. Nhiều nhà giao dịch coi các tín hiệu sai là đặc tính tiêu chuẩn của một bộ dao động, điều này không tối ưu cho thời điểm tham gia thị trường hoàn hảo. Do đó, chỉ báo RSI hữu ích nhất trong thị trường dao động nơi giá tài sản xen kẽ giữa các chuyển động tăng và giảm. Do vậy, xác định rõ trạng thái thị trường đang trong xu hướng hay đi ngang là yếu tố quyết định đến tính hiệu quả của chỉ báo RSI. Theo kinh nghiệm của bản thân, chiến lược dựa trên RSI thường bị thất bại khi gặp thị trường có xu hướng mạnh. Vậy làm thế nào để khắc phục nhược điểm của chỉ báo này? Hãy tiếp tục theo dõi, tôi sẽ chỉ cho bạn khi chỉ báo RSI vượt qua mức tham chiếu ngang 30, đó là một dấu hiệu tăng giá, và khi nó trượt xuống dưới mức tham chiếu ngang 70, đó là một dấu hiệu giảm. Nói một cách khác, người ta có thể giải thích rằng giá trị RSI từ 70 trở lên cho thấy một chứng khoán đang trở nên mua quá mức hoặc được định giá quá cao và có thể được ưu tiên cho sự đảo ngược xu hướng hoặc sự phục hồi của giá điều chỉnh. Chỉ số RSI từ 30 trở xuống cho thấy tình trạng bán quá mức hoặc định giá thấp. Trong các xu hướng, chỉ số RSI có thể rơi vào một dải hoặc phạm vi. Trong xu hướng tăng, chỉ báo RSI có xu hướng duy trì trên 30 và thường xuyên chạm ngưỡng 70. Trong xu hướng giảm, hiếm khi thấy RSI vượt quá 70 và chỉ báo này thường xuyên chạm 30 hoặc thấp hơn. Những hướng dẫn này có thể giúp xác định sức mạnh của xu hướng và xác định các điểm đảo chiều tiềm năng. Ví dụ, nếu chỉ báo RSI không thể đạt đến 70 trong một số lần dao động giá liên tiếp trong xu hướng tăng, nhưng sau đó giảm xuống dưới 30, thì xu hướng này đã suy yếu và có thể đảo chiều xuống thấp hơn. Khi chỉ báo RSI vượt quá ngưỡng mua hoặc quá bán, nó có thể tiếp tục tăng hoặc giảm trong một thời gian dài mà giá không đảo ngược xu hướng. Vấn đề là việc vượt qua vùng quá mua hoặc quá bán không phải là một tín hiệu rõ ràng để mở giao dịch. Vì vậy, tóm lại, hãy kiên nhẫn chờ đợi. Chúng ta có thể đợi mức tối thiểu hàng tuần bị phá vỡ. Điều này có thể xảy ra nhiều nến sau tín hiệu đầu vào RSI. Khi mức tối thiểu quan trọng bị phá vỡ, giá sẽ tăng tốc, cho phép bạn ngay lập tức mang lại lợi nhuận cho giao dịch và quản lý vị thế với ít căng thẳng hơn. Giá đi ngang sau tín hiệu vào vị thế. Tín hiệu sai đặc trưng thứ hai của chỉ báo RSI là khi chỉ báo này vượt quá ngưỡng mua quá mức hoặc bán quá mức, nhưng sau đó giá bắt đầu phân hóa muộn. Ví dụ, chỉ báo RSI đã vượt qua ngưỡng 70 và do đó, đang ở trong tình trạng quá mua tạo ra một tín hiệu giao dịch. Sau đó, giá đi ngang, nhưng chỉ báo này giảm, rồi sau nhiều cây nến, nó quay trở lại vùng quá mua. Giải pháp khắc phục. Chúng tôi không sử dụng bộ lọc để tránh tín hiệu sai này, nhưng chúng tôi sẽ hành động về quản lý vốn. Chúng tôi đặt giới hạn thời gian tối đa cho giao dịch mà trong đó giao dịch sẽ bị đóng khi bị lỗ hoặc có lãi. Sử dụng phiên bản làm mịn của chỉ báo để tránh tín hiệu sai RSI. Đây là thủ thuật được chúng tôi sử dụng để xây dựng hệ thống giao dịch của mình. Ngoài ra, kết hợp chỉ báo RSI và MA để xem xét giá trị RSI của 5 cây nến cuối cùng. Kết hợp chỉ báo RSI của nhiều khung thời gian để lọc các tín hiệu sai. Phân kỳ RSI. Sự phân kỳ tăng giá xảy ra khi chỉ báo RSI tạo ra mức quá bán. Theo sau là mức thấp cao hơn khớp với mức thấp hơn tương ứng của giá. Điều này cho thấy đà tăng giá đang tăng và sự bứt phá trên vùng quá bán có thể được sử dụng để kích hoạt một vị thế mua mới. Sự phân kỳ giảm giá xảy ra khi chỉ báo RSI tạo ra mức quá mua, theo sau là mức cao thấp hơn khớp với mức cao hơn tương ứng trên giá. Từ chối swing RSI, một kỹ thuật giao dịch khác kiểm tra hành vi của RSI khi nó xuất hiện trở lại từ vùng quá mua hoặc quá bán. Tín hiệu này được gọi là từ chối swing tăng và có 4 phần. 1. RSI rơi vào vùng quá bán. 2. RSI vượt trở lại trên 30%. 3. Chỉ báo RSI hình thành một đợt sụt giảm khác mà không quay trở lại vùng quá bán. 4. RSI sau đó phá vỡ mức cao gần đây nhất của nó.
Một sự từ chối swing giảm giá cũng có 4 phần. 1. Chỉ số RSI tăng lên vùng quá mua. 2. RSI vượt trở lại dưới 70%. 3. Chỉ số RSI tạo thành một mức cao khác mà không vượt trở lại vùng quá mua. 4. RSI sau đó phá vỡ mức thấp gần đây nhất của nó. Kết hợp RSI với MACD. RSI được thiết kế để chỉ ra liệu một chứng khoán đang bị mua quá mức hay quá bán liên quan đến các mức giá gần đây. RSI được tính toán bằng cách sử dụng lãi và lỗ trung bình trong một khoảng thời gian nhất định. Khoảng thời gian mặc định là 14 khoảng thời gian, với các giá trị được giới hạn từ 0 đến 100. MACD đo lường mối quan hệ giữa hai đường EMA, trong khi RSI đo lường sự thay đổi giá liên quan đến các mức giá cao và thấp gần đây. Hai chỉ số này thường được sử dụng cùng nhau để cung cấp cho các nhà phân tích bức tranh kỹ thuật hoàn chỉnh hơn về thị trường. Các chỉ số này đều đo lường động lượng của tài sản. Tuy nhiên, chúng đo lường các yếu tố khác nhau, vì vậy chúng đôi khi đưa ra các chỉ định trái ngược nhau. Ví dụ, RSI có thể hiển thị giá trị trên 70 trong một khoảng thời gian liên tục, cho thấy sự an toàn được sử dụng quá mức cho phe mua. Các bạn đã nghe xong phần trình bày về chỉ báo RSI. Nếu các bạn muốn tìm hiểu chuyên sâu hơn, vui lòng liên hệ chuyên gia của chúng tôi. Tiến sĩ Huỳnh Công Tú, email hucotoa@gmail.com. Các bạn có thể tham gia thử nghiệm kỹ năng giao dịch của bạn với trình mô phỏng chứng khoán miễn phí của chúng tôi, gửi các giao dịch trong môi trường ảo trước khi bạn bắt đầu mạo hiểm với số tiền của mình, thực hành các chiến lược giao dịch để khi bạn sẵn sàng tham gia vào thị trường thực, bạn đã có những kinh nghiệm cần thiết. Hãy theo dõi và chia sẻ kênh của chúng tôi trên Facebook, YouTube và Zalo để có những kinh nghiệm giao dịch quý giá. Các sai lầm khi giao dịch với chỉ số sức mạnh tương